Như chúng ta đã biết thì trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại inverter phổ biến. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn dòng inverter Uno của hãng ABB, có mã là Uno DM3.3. Thì nó cũng nói lên được là công suất tối đa của nó sẽ là 3,3 kW. Thì dòng inverter này có hỗ trợ truyền thông là Modbus TCP/IP. Và cái cách để kết nối với lại inverter này thì nó có hai hình thức. Đó là hình thức thứ nhất là inverter này nó sẽ kết nối wifi đến cái của router của chúng ta và sẽ được cung cấp một địa chỉ IP tỉnh. Hình thức thứ hai chính là bộ inverter này sẽ phát ra một cái wifi và máy tính chạy phần mềm của chúng ta sẽ kết nối đến cái wifi này, đọc cái thông số của inverter. Xin chào các bạn, mình là Hân, kỹ sư của AT Scalab. Thì hôm nay mình sẽ review cũng như là hướng dẫn các bạn cách đọc những cái thông số của biến tần inverter thường được lắp đặt trong hệ thống pin năng lượng mặt trời. Các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Và sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn đọc những thông số của biến tần inverter lên phần mềm. Đây mình có vẽ trong cái mô hình sẽ kết nối với biến tần thông qua truyền thông là Modbus TCP/IP, sẽ kết nối với một máy tính chạy phần mềm AT Driver Server để đọc dữ liệu thông số của biến tần này về. Sau đó mình sẽ viết một cái phần mềm SCADA hiển thị real time dữ liệu như công suất, năng lượng và tính ra giá tiền. Thì để đọc được thì các bạn còn có tài liệu về địa chỉ Modbus đây của dòng Uno, đây tài liệu về dòng Uno. Thì kia gọi là nhà cung cấp sẽ cung cấp cho chúng ta những cái địa chỉ Modbus tương ứng với lại những cái thông số, như là ví dụ các bạn muốn đọc dòng điện thì nó sẽ tương ứng với cái địa chỉ là 40072. Và theo mình đọc tài liệu thì hiện tại đang là kiểu là holding register, và đây là địa chỉ, chỉ là địa chỉ tương đối. Ví dụ như bạn muốn đọc cái dòng điện này đi thì bạn phải đọc, muốn đọc cái dòng điện thì bạn phải đọc nguồn nhớ là 40073, phải offset lên 1 nữa nha các bạn. Bạn vừa phải thêm số 4 ở đầu, phải vừa offset chỉ để lên 1 vì sẽ offset. Ở đây nó chỉ là địa chỉ tương đối thôi chứ chưa phải là tuyệt đối. Các bạn cần đọc cái dòng này để sẽ hiểu thêm nha. Rồi ở đây các bạn chú ý thêm một cái nữa là ở dòng Uno này thì nó có thêm một cái chế độ là sunspec, nghĩ là khi mình đọc cái giá trị dòng điện này lên, bạn phải nhân cho cái mũ này là offset cái trị này lại là nhân cho 10 mũ trừ 1. Để ý nha. Tương tự cho ví dụ như các bạn đọc app để này, app đây với sunspec đây thì bạn phải nhân cho 10 mũ trừ 1. Còn những nào đó để số 1 thì đọc lên số nào thì lấy số đó luôn. Ví dụ là đọc như watt bạn đọc lên là 100 thì vẫn là số 100. Còn dòng điện ví dụ các bạn đọc lên là 200 thì đọc lên là 2000 thì sẽ 10 mũ nhân cho 10 mũ trừ 1 sẽ còn là 200. Hay là nhân cho 10 mũ trừ 2 này, cái tần số này bạn phải nhân cho 10 mũ trừ 2. Rồi giờ mình sẽ mở phần mềm AT Driver Server lên. Click add a channel, sẽ đặt là inverter. Driver ở đây mình sẽ chọn là driver Modbus TCP. Ok. Đây mình sẽ đặt là Uno. Địa chỉ IP nó hiện tại đang là chỉ 250 các bạn. Unix ID là 1. Ok. Rồi, giờ mình sẽ thử đọc cái chỉ dòng điện đầu tiên nha. 40073. Đây. 44073 thì cái liệu là gồm đấy,
tí nữa nên phần mềm thì bạn phải offset giá trị này đi là 111/1 nha. Nếu giá trị đúng của nó hiện tại sẽ là đang là 12,8 nha các bạn, chứ không phải là 128. Và dòng điện offset 111/1 này. Tương tự như là dòng mình đọc pha nha. Đây là 40081. Điện áp của nó hiện tại đang là 231,9 nha các bạn, không phải là như này. Rồi mình sẽ đọc lên công suất AC nha các bạn, là 40084, học xét lên 185. Chia thì nó dễ này, chia nó dễ nha. Đây là AC power là 440085 10 watt này là 85. Watt nó hiện tại thì nó không có nhân gì hết nha các bạn, 10/1 đây chính là số đúng của nó rồi đây. Tôi đọc tổng số nha các bạn, tổng số là 10/2 nè. Tổng số là 440087 sẽ lên 1 như vậy. Wow. Đấy, tổng số nó nhân trên 11/2 các bạn, sẽ còn là 49,95 đó. Để nó lên phần mềm mình sẽ offset giá trị này lại. Ở đây có rất nhiều thông số, các bạn có thể đọc nha. Mình đọc thêm giá trị cuối cùng mới là trạng thái vận hành, operating. Đây. 440109 thì là thì nó hiển thị số 4, không gọi là vậy. Số 4 ở đây thì nó sẽ có 8 cái giá trị cho cái operating trạng thái vận hành hoạt động này. Từ dạng thứ 1, nếu hiển thị số 1 là đang tắt, 2 đang là sleeping, 3 là đang bắt đầu, 4 là inverter thì bạn đặt đây nó giải thích rõ hơn. Như là inverter đã được kết nối đến lưới và đang chạy. Lỗi này đang chờ, nó sẽ tương ứng cả về cái mã cho các bạn. Như vậy là các bạn đọc được những cái thông số từ cái biến tần inverter lên rồi đấy. Rồi mình sẽ mở phần mềm Guitar Reader lên. Yes. Rồi mình sẽ gõ địa chỉ của IP máy đang chạy tên driver server. Rồi ok. Thì những thông số này như là dòng điện các bạn cần offset lại này, click vào đây, scale đi, scale cho nó 0.1. Điện áp tương tự, scale đi 0.1. AC đi đúng này, này đây là 0,01.
Đây, hiển thị gì đúng rồi đấy, lưu lại inverter Uno, lưu, xong thì bạn đăng ký tách file lên. Yes. Và bước tiếp theo các bạn mở phần Visual Studio lên để thiết kế. Rồi bạn tạo một cái dự án mới. Rồi inverter. Ok. Đầu tiên các bạn cần kéo iDriver ra trước. Nhân tiện đây thì mình sẽ giới thiệu về bộ tool iEnergy Tool. Thì bộ tool này phát triển nhằm giải quyết những vấn đề về bài toán quản lý điện năng, ví dụ như là trong hệ thống giám sát pin năng lượng mặt trời, hệ thống giám sát những cái đồng hồ power meter. Rồi giờ mình sẽ add cái bộ tool đó vào nha. Bạn truy cập vào ổ đĩa C, Program File, Enter Pro, Enter SCADA. Bạn tìm đến một bạn iEnergy Tool. Thì trong bộ tool này thì nó gồm có những bộ tool sau là bộ tool tính toán năng lượng, tính toán năng lượng, tính toán giá tiền, gồm đó là tính toán giá tiền theo 3 mức giá, và tính toán những thông số điện năng nhằm đánh giá chất lượng điện năng, và những cái tool log dữ liệu, thu thập dữ liệu, và gồm những cái tool xuất báo cáo theo mẫu template đã được thiết kế sẵn. Thì để hiểu chi tiết về những bộ tool này á, thì các bạn hãy xem cái video giới thiệu về bộ iEnergy Tool nha. Mình sẽ kéo tool tính toán năng lượng ra trước, tính toán giá tiền. iDriver. Đây mình phải tạo thêm một bài tách để hiển thị cho khi mà tính toán năng lượng ra. Sẽ tạo thêm bài tách nha. New channel. Internal tách. Chọn là driver là internal memory các bạn. Đây là thời gian lưu trữ dữ liệu lại. Tạo ra một cách là năng lượng bằng energy. Giá tiền là rồi tại giá trị bên đầu nó không hết nha.
lưu lại, sau đó mình mở impact builder lại. Các bạn đăng ký tách file lại nha. Yes. Rồi, giờ mình sẽ gắn tác như này. Thì đây là những cái thuộc tính. Đây là mình sẽ nói sơ cho bạn hình dung trước nha. Các bạn muốn hiểu rõ chi tiết hơn thì bạn coi video hướng dẫn chi tiết về bộ tool ing tool. Thì bao tắt name thì bạn gắn tắt công suất đây, AC power đây, tắt công suất vào. Last energy tag name collection, đây là những cái tag lịch sử. Đây là những cái tag lịch sử như vậy. Tại là ví dụ như bạn đợi time unit là phút thì nó sau 1 phút thì nó sẽ lưu lại những cái phút trước đó. Đấy, thì để hiểu chi tiết hơn thì bạn đi muốn coi thì coi ở phần energy tool của mình nha. Mình sẽ để đơn vị là giờ đi, này là watt giờ. Thì capacity đó là công suất giá trị max, thì công suất tối đa như vậy. Hiện tại của mình đang là hiện tại cái biến tổng của mình đang là 3,3 kg như vậy. Đang watt thì mình để là 3.300W. Làm tròn bao nhiêu số thập phân sẽ để là 2. Current energy, tắt energy vào. Tương tự cho giá tiền cũng vậy. Giá tiền đây là power, asset power. Đây thì để tính giá tiền thì ở đây mình thiết kế gồm có 3 mức giá. Giá tiền ở giờ cao điểm, giờ bình thường và giờ thấp điểm. Tại thì mình để 1.000 hết nha các bạn. Mình để là giá tiền là 1.000 hết đây, giống như 1.000 luôn. Là 2 L3300 watt giờ sẽ để là giờ. Rồi, đây mình sẽ kéo những tool để hiển thị lên. Em 20 đi. No, rồi sẽ kéo ra những cái tool đề chứ. Mình sẽ kéo cái iReal thăm chạc đi. iReal thăm trên để bị biểu đồ công suất nha các bạn. Ngắn tắt cho nó. Số lượng mẫu trên đây thì mình sẽ để là 100 đi. Rồi những cái mẫu sẽ để là
1 giây luôn đi. Timer operation, mình gắn cái tắt nó vào. Access power, công suất. Xanh. Ok. Rồi mình sẽ tiến ra một cái link đi. Google Set. Mình sẽ gắn tắt công suất cho nó nha. Hiển thị là giá trị công suất. Để là 1000 đi. Để vẽ cho vòng tròn cho nó nhìn cho nó đẹp đó nha. Rồi đây mình sẽ kéo ra những cái element. Đây mình sẽ hiển thị là năng lượng. Tắt năng lượng này. Giá tiền. Giá tiền vào. Rồi mình sẽ chạy trình lại nha. Mình sẽ build được. Một lỗi kiểm tra. Bạn nhấn kênh dấu chấm nha. Rồi đây là thiếu thư viện, bạn vào đây thì đây kẹp vào. Ok, hết lỗi đi, đưa lại nha. Rồi bạn chạy trình lên. Thấy tính năng lượng từ khi phần bắt đầu chạy này, tính năng lượng và giá tiền, công suất. Đó, đây là công suất đây, access power. Đúng như vậy, nó sẽ tính ra cái năng lượng. Đây là biểu đồ vẽ công suất, giá tiền. Giá trị công suất đây.
Cái giá tiền là tính ra thì giá tiền sẽ bằng là năng lượng nhân cho 1000 này mới để đó. Mình để giá tiền các giờ là 1000 hết. Còn hướng dẫn của mình đến đây là hết. Nếu các bạn có thắc mắc thì các bạn có để lại bình luận ở phía dưới, mình sẽ giải đáp cho các bạn. Nếu các bạn thấy hay và hữu ích thì đừng quên cho mình xin một like, một subscribe để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.